kia. Đi. Giờ xong trời. Yên tâm. Ok, mình máu xem rồi mẹ bao nhiêu đồ. Rồi mình máu. Cho vật chủ vào nó sẽ ấy, nó sẽ máu nó chảy ra. Đây. Nút. Mình phải xịt đây ạ. Đây là bật. Ui, mẹ nó chân tay. Đây đây. Đây. 18. 18. 18 gì? 8. Đấy, không có gì đâu mà. Để im đấy cho nó chảy. Để im đấy. Nhẹ phải cái gì kiến cắn trái cái gì. Nó chảy. Tí mẹ chả cái gì rồi hỏi rồi này. Nó làm nhẹ như không gì rồi. Nó sâu vào nên nó máu chảy. Đây nó rẽ. Rẽ chút xíu nữa.
Bao nhiêu? Không thể không nữa. Đúng rồi, cô bị đường đấy. Tôi chỉ đường đấy. Tiểu đường, đúng rồi, đi tiểu đường. Bố mày nào cũng mua lắm loại bánh ngọt cho mày à? Mì tiểu đường đấy. Lần sau đừng mua bánh ngọt nha. Chỉ ăn chè thôi. Mấy nấm này cũng ăn. Cho nó thùng rác à? Cứ tục rác chứ. Xong rồi. Xong khi tìm được, yeah. Chả